Tôi Duyên Thiên đến lúc mẹ của Di sinh. Sao ạ? Con gõ ba. Sao xin lỗi? Con gõ ba. Con hưởng quơ cái này không? Bao giờ hưởng quơ quỳ? Mà con làm sao mà nó xúc luôn cái đó kỳ vậy? Con kệ ghê, kệ ngó ghê, con ta kệ cho. Rồi sao mà kệ được, cái đó phải có đó nó mới đậy là được chứ. Trời ơi, đi toilet sao mà xúc luôn cái nắp luôn không hiểu. Rồi, rồi.